Đây là cái cầu thang đi trên đi lên trên nóc nhà. Mình đi lên trên này mình đứng cao là mình sẽ quay thấy hết cái phòng máy của mình làm luôn cho các bạn xem. Nó lớn lắm, mình chỉ quay được một góc thôi chứ không có hoàn toàn quay hết được. Đây là mình quay đi thẳng xuống góc dưới rồi đi vòng qua bên đó. Trong này nhiều máy lắm, mình chỉ đi đảo một vòng chơi thôi chứ không có đi quay hết từng cái được. Chào các bạn, hôm nay mình có làm một cái chương trình mới nha, cái món đồ mới có dầu đầu giờ mình ra máy để đó chỉnh xong đưa những món đồ đất lúc đó mình sẽ giao lại cho nhà chạy. Đây là một thanh sắt dài mình dùng để tiện cái món đồ hôm nay. Thì cái máy bộ điều khiển nó sẽ không có biết là cái vật liệu mình làm ở chỗ nào. Trước tiên thì mình phải định vị cái món đồ, mình phải cho biết cái bộ phận điều khiển biết là cái vật liệu mình đưa ra khỏi cái bánh trấn là bao xa. Thì lúc đó cái bộ điều khiển nó mới biết chỗ nào để nó vô nó cắt. Phía sau cái máy của mình là cái hệ thống tự động đưa cái vật liệu vào bên trong máy. Mỗi khi mình cắt cái món đồ mình xong thì cái máy ở phần sau nó sẽ tự động nó biết, nó đưa thêm cái vật liệu mới vào bên trong máy để mình cắt. Và đây là cái bộ điều khiển của cái máy, tất cả đều là chạm màn hình. Nó so với mấy cái bộ điều khiển hồi xưa thì mình thích hơn, tại hồi xưa nó là làm từ cái nút bằng mũ rồi mình cứ bấm vào đó thôi. Còn bây giờ nó làm chạm màn hình không à. Mình xài cái chạm màn hình mình thấy mình thích hơn. Hồi nãy thì mình nhờ cái tụi thợ máy nó gắn mấy cái lưỡi cắt vào bên trong cái máy. Thì mình trong lúc mình setup mình phát hiện có mấy món đồ là nó để lộn chỗ, cho nên bây giờ mình phải tháo ra mình đổi ngược trở lại. Thì thông thường mà cái sự lộn chỗ này để đồ cắt lộn chỗ này là nó xảy ra rất là thường lệ, cho nên mình lúc mình nhờ thợ máy nó làm cái gì mình ra phải kiểm sơ lại trước khi mình tiếp tục. Đây là mấy cái mũi phai mình dùng để cắt cái món đồ mình sẽ sửa soạn lại. Đây là cái vật liệu trước khi cắt, nó là một thanh sắt như vậy thôi. Thì một lát nữa thì mình sẽ quay cho các bạn xem khi lúc nó hoàn tất. Cái cây này là cái cây đo tọa độ của cái đồ cắt. Khi mà cái đồ cắt của mình nó sẽ không có biết là cái vật liệu của mình nằm chỗ nào. Khi mà mình dùng cái cây đo tọa độ này là nó sẽ biết cái vị trí cái vật liệu của mình nằm ở đâu, để khi nó vô cắt là sẽ chính xác. Và bây giờ mình sẽ đưa mấy cái lưỡi cắt xuống để mình định vị nó, để cho nó biết cái vật liệu mình ở chỗ nào. Và mỗi cái lưỡi cắt mình phải đem vào mình định vị nó hết. Sau khi định vị tất cả mấy cái món đồ cắt của mình, bây giờ mình phải đem cái chương trình vào bộ nhớ của máy. Cái chương trình mình viết xong thì mình giữ ở trên hệ thống computer ở trong cái văn phòng của mình á. Thì khi mình cần thì mình phải vô cái bộ nhớ của máy, mình đem nó vào. Khi nó vào đó rồi bắt đầu nó mới hoạt động, nó điều khiển cái máy của mình chạy được. Mấy cái món đồ cắt này nó cắt mình, tuy là mình sử dụng nó quen rồi đó,
nhưng mà mình nhìn thấy đôi lúc mình cũng cảm phục mấy cái người mà thiết kế ra nó, tại vì nó là một cái đồ cắt mà nó vô nó cắt cái thanh sắt rất là cứng, nhưng mình cắt mình cảm thấy giống như là nó cắt một cái bơ vậy, rất là ngọt luôn. Cái sự cắt của nó là chỉ rất là đơn giản, là tại vì cái món đồ cắt của mình nó sẽ làm cứng hơn cái vật liệu của mình rất là nhiều, cho nên khi mà hai cái ma sát vào nhau á thì cái vật liệu mềm sẽ bị cái vật liệu cứng đẩy đi, là do đó mà nó cắt cái thanh sắt này rất là ngọt, là do cái đồ cắt của mình nó cứng hơn rất là nhiều lần. đây là một cỗ máy robot rất là to. Mình rất là thích thú nhìn thấy nó làm việc. Hiện tại là nó vô nó gấp cái món đồ, cái máy phai nó đã chạy xong, bây giờ nó gấp ra ngoài để nó mài những cái cạnh bén ở trên cái món đồ. Hồi xưa đó, trước khi mà có cái máy robot này á, thì thợ máy phải tự tay vô gỡ cái món đồ từ cái máy phai ra rồi khiêng ra ngoài để mài những cái cạnh bén của nó. Và đặc biệt cái món đồ này nó rất nặng như vậy, nó khoảng 60 tới 65 kg, mà mỗi người thợ máy như vậy là phải dỡ cái này mấy chục lần mỗi ngày, cho nên ai cũng mệt hết. Thì rốt cuộc thì
công ty nó quyết định nó mua cho một cái máy robot để giúp thợ máy. Hiện tại là cái máy nó đang mài cái cạnh đen. Và đây các bạn, cái món đồ mình làm chương trình và cắt ở ngoài máy hôm nay thì cắt xong nó là như vậy. Trước tiên nó là một cái thanh sắt thôi, nhưng mà nó cắt xong nhìn rất là đẹp. Khoét hai cái slot là hai cái đường rãnh ở phía trước, và nó tiện ở phía sau này luôn. Và đây là cái phần làm việc của mình. Ở phía sau mình thì có cái bàn vi tính, có hai cái màn hình. Trong cái phòng làm việc của mình đó thì có tới 4 người ngồi 4 góc, mà mấy người kia đi về hết rồi, chỉ còn có mình nè. Tại vì mình đi thường lệ thì mình đi vô làm trễ khoảng người ta 5 giờ sáng là vô làm hết rồi, mình 7 giờ mình mới vô, cho nên 3 giờ rưỡi là họ về hết rồi. Đây là một món đồ mới mình mới làm chương trình xong hôm nay. Thì nó giăng răng ở dưới này thì nó khoan nhiều lỗ lắm, mình chỉ đại khái quay cho các bạn xem chơi cho vui thôi. Khoan lỗ bên ngoài giăng răng thì giống như mình làm chương trình xong thì nó sẽ đưa cái mã số giống như vậy, để mình đưa cho các bạn xem. Nó đưa cái mã số giống như vậy. Hy vọng là các bạn nhìn thấy rõ, tại vì nó hơi nhỏ thì nó đưa ra nhiều cái mã số lắm, cho nên mình phải nhờ một cái phần mềm khác để nó kiểm lại mấy cái mã số này có đúng hay không, nó chạy có bị đụng máy hay là gì không. Nếu mà nó kiểm mấy cái mã số này mà nó chạy đụng máy á, thì ở ngoài máy thật của mình chắc chắn sẽ bị đụng. Thì nó chạy, nó giăng răng thì thật ra mà quay đại khái cho các bạn xem thôi, chứ sự thật mà giải thích hết thì tường tận thì cũng không có tường tận được. Giống như cái này mình cho các bạn xem là cái chạy, lúc mà nó chạy vô cái máy bị đụng, nó bị đụng nó sẽ chớp màu đỏ như thế này, là trong những món đồ này nó đụng vô cái bánh trấn của cái máy của mình, thì mình biết thì mình sửa vậy thôi. Và đây là cái phần mềm mà nó giúp mình để kiểm lại cái chương trình mình đã viết xong. Mình dùng nó để mình kiểm những cái mã số mà thằng bên kia nó đưa ra. Bây giờ mình kiểm lại coi có chính xác hay không. Thì đây là một cái phần mềm nó giúp cho mình kiểm lại. Hồi nãy là bên kia nó chạy lại đụng máy, để mình chạy lại bên này có bị đụng hay không. Ở đây thì nó hiện lên mấy cái message, kêu là mấy cái dòng chữ nó cho mình biết là cái dụng cụ mình cắt sẽ bị đụng. Nhưng mà cái đồ cắt hồi nãy bên cái phần mềm giúp mình làm chương trình á, nó đụng ra, nó thành màu đỏ ở đây ngay cái bánh trấn, là nó cho mình biết là bị đụng. Nhưng mà cái phần mềm này nó dò cái mã số nó lại là không có bị đụng, nhưng mà nó lại bị đụng một cái đồ cắt khác, nó bị đụng, cho nên nó hiện mấy cái chữ màu đỏ này cho mình biết để mình kiểm lại thôi. Thì cái phần mềm này mình cũng tạo y hệt như là cái máy thật của mình ở ngoài. Là cái phần mềm này nó kiểm sự gãy đồ cắt hay là đụng máy, rồi nó kiểm rất là chính xác hơn là cái thằng mà giúp mình làm chương trình. Mình xin dừng video của mình tại đây. Chủ đề video của mình nói về lối sinh hoạt và thú vui của gia đình. Hẹn gặp lại các bạn ở video kế tiếp của mình. Xin chào các bạn.